nằm trong khuôn khổ Lễ hội Việt Nam Hàn Quốc thành phố Đà Nẵng năm 2023. Hoạt động diễu hành và biểu diễn nhạc cụ truyền thống đã diễn ra vào chiều tối qua tại vỉa hè đường Bạch Đằng, đoạn từ công viên bờ Tây Cầu Rồng đến đối diện chợ Hàng. Đoàn diễu hành có 90 người đến từ Đoàn Hiệp hội Giao lưu Văn hóa Hàn Quốc tham gia và phục vụ biểu diễn tại lễ hội và 20 sinh viên trường Đại học Duy Tân Đà Nẵng. Với bài hát truyền thống Hàn Quốc Ariran và các nhạc cụ truyền thống, đoàn đã mang đến không khí rộn ràng vui tươi chào đón lễ hội năm nay. Đây cũng là hoạt động mở đầu cho chuỗi các sự kiện của Lễ hội Việt Nam Hàn Quốc thành phố Đà Nẵng 2023, một sự kiện ý nghĩa đánh dấu chặng đường hơn 30 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Hàn Quốc. Lễ hội Việt Nam Hàn Quốc thành phố Đà Nẵng 2023 sẽ khai mạc vào tối nay, ngày 7 tháng 9 tại công viên Biển Đông, quận Sơn Trà.